Chào bạn, mình vừa mới xem xong bộ phim hot nhất thời gian gần đây là The Odyssey trước khi vào rạp. Mình đang suy nghĩ làm thế nào để trả lời một câu hỏi của một hội viên rạp thế giới sắp tới sẽ biến động ra sao. Sau khi xem xong, mình thấy có thể kết hợp chủ đề của bộ phim này với câu hỏi đó. Bởi vì theo mình, Nolan thực sự đang dùng bộ phim này để nhắc nhở rằng nền văn minh hiện đại hiện nay đang đứng trước bờ vực bước vào một thời kỳ đen tối. Trước khi phim ra mắt trên YouTube, mình thấy tranh cãi nhiều nhất xoay quanh việc Nolan lựa chọn một nữ diễn viên da đen để vào vai nàng Helen của Troy. Nhiều người cho rằng ông đã thỏa hiệp với woke culture, cố tình lựa chọn diễn viên da đen chỉ để thể hiện một kiểu bình đẳng chủng tộc không cần thiết. Thật ra phim này cũng có người châu Á, người Ấn Độ, thậm chí có người chuyển dây đóng vai. Hơn nữa, thông thường phim cổ trang bằng tiếng Anh sẽ dùng Anh để đối thoại nhằm tạo cảm giác cổ kính. Còn phim này thì toàn nói dùng Mỹ khiến bộ phim mang cảm giác rất hiện đại. Cùng thêm một số tình tiết khác nguyên tắc, cho nên trước khi phim ra mắt đã xuất hiện nhiều ý kiến cho rằng Nolan đang làm huyên ố sử thi Homer. Theo mình, nếu sau khi xem xong phim mà vẫn giữ quan điểm đó thì có lẽ là chưa hiểu dụng ý của Nolan. Mình thấy ông chính là cố ý dùng những yếu tố khác với nguyên tắc để chứng minh rằng diễn viên hay giọng nói chỉ là bề ngoài. Điều cốt lõi hơn là câu chuyện và những giá trị ở đằng sau. Dù diễn viên có màu da, ngôn ngữ hay quốc tịch như thế nào, miễn là truyền tải được những giá trị của câu chuyện thì mới được xem là thực sự kế thừa tinh thần của nguyên tắc. Ngược lại, dù diễn viên có giống nguyên tắc đến đâu, nếu không truyền tải được những giá trị của câu chuyện thì cũng có nghĩa là sự kế thừa đã bị chấm dứt. Nolan rõ ràng cho rằng giá trị cốt lõi của sử thi Homer là tinh thần nhân văn cởi mở, lý tính và tự do. Những tình tiết mà ông thay đổi chính nhằm làm nổi bật tinh thần nhân văn này. Tất nhiên, vì thời đại khác nhau, tinh thần nhân văn mà Nolan diễn giải cũng không hoàn toàn giống với người Hy Lạp cổ đại. Đối với người Hy Lạp, tinh thần nhân văn gắn liền với danh dự honor của người anh hùng. Danh dự ấy thường được thể hiện bằng việc chiến thắng đối thủ. Vì vậy, trong nguyên tắc, việc Odysseus dùng mưu ngờ cố để hạ thành Troy là một chiến công đáng tự hào. Nhưng trong phim của Nolan, sự kiện ấy lại được khắc họa như một điều khiến Odysseus vô cùng hối hận. Điều đó cho thấy tinh thần nhân văn mà Nolan muốn truyền tải đã kết hợp với giá trị bình đẳng của xã hội hiện đại. Trong bộ phim, Nolan đặc biệt nhiều lần nhắc đến Zeus Law, tức là chủ nhà có nghĩa vụ giúp đỡ những người lạ đến cầu cứu, còn người lạ cũng phải tôn trọng chủ nhà. Theo mình, đó là ẩn dụ cho vấn đề di dân mà các nước phương Tây đang phải đối mặt. Trong bộ phim, Odysseus nói rằng chính vì người Hy Lạp không cùng tuân theo Zeus Law cho nên văn minh Hy Lạp sẽ sụp đổ chịu sự tấn công từ The Sea People, rồi sau đó bước vào thời kỳ đen tối. Mình thấy đó cũng là ẩn dụ rằng nếu các nước phương Tây không giải quyết vấn đề di dân bằng tinh thần cởi mở và tự do thì kết quả là có thể đi vào thời kỳ đen tối vì đánh mất giá trị bình đẳng của nền văn minh hiện đại. The Sea People thực sự tồn tại trong lịch sử. Sau cuộc chiến thành Troy, Hy Lạp cổ đại cũng thực sự bước vào một thời kỳ đen tối. Đó chính là tiềm thức cái giữa thời đại đổ đồng và thời đại đổ sáp. Nguyên nhân phía sau tuy không có liên quan nhiều đến Zeus Law nhưng có thể liên hệ đến cuộc khủng hoảng thế giới hiện nay.